Chào mọi người. Chào mừng mọi người quay trở lại với phần bình luận của mình. Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi diễn biến tiếp theo qua ống kính. Hôm nay, mẹ của vợ bé đã đích thân đến khu nhà của John. Bà hy vọng vợ bé có thể sống hòa thuận với John, không tiếp tục gây ồn ào nữa. Nhưng vợ bé rõ ràng không chịu nghe lời. Còn John thì lại tỏ ra rất tôn trọng mẹ vợ. John vốn không phải là người vô tình. Do mưa phùn và thời tiết ẩm ướt kéo dài, trong lều của vợ bé thảm và chăn đều bị ướt. John không làm ngơ trước tình cảnh này. Anh nhận ra đây là điều mình chưa lường trước. Dù có nhiều bất mãn với vợ bé, anh cũng không thể bỏ mặc, nhất là khi nghĩ đến đứa trẻ trong bụng, có khả năng là con ruột của mình. Vì vậy John quyết định xử lý. Anh mang chăn đệm ướt ra phơi, hy vọng nắng có thể làm khô, giúp chúng trở lại ấm áp như trước. Nhưng trong lúc đó, vợ bé lại liên tục than phiền, kiên quyết đòi quay lại sống trong nhà. Trước yêu cầu vô lý ấy, John chọn im lặng. Anh không đáp trả, cũng không tranh cãi. Có lẽ đã quá mệt mỏi với những cuộc xung đột lặp đi lặp lại. Không lâu sau, mẹ của John cũng xuất hiện tại đây. Vợ bé vừa thấy mẹ chồng tới, liền chớp lấy cơ hội, giao con cho bà trông giúp, rồi nói rằng mình phải đi tìm John, vì trong lều quá ẩm, khiến cô không ngủ được. Cô nhất quyết đòi quay lại nhà. Trước yêu cầu đó, mẹ của John không phản đối, thậm chí còn đồng ý, bảo cô cứ đi nói chuyện, bà sẽ giúp trông nom đứa trẻ. Vợ bé mang theo cơn tức giận, xông thẳng vào nhà như sắp bùng nổ. Vừa vào đã tranh cãi dữ dội. Cô khẳng định mình phải quay lại ở trong nhà, vì lều đã bị mưa làm ướt sũng, hoàn toàn không thể sinh hoạt, thậm chí không thể ngủ. Cô tỏ ra cực kỳ bất mãn và không chịu tiếp tục ở lại đó. Trước thái độ cứng rắn của vợ bé, John không hề nhượng bộ. Anh thẳng thừng yêu cầu cô rời khỏi nhà và quay trở lại lều ngay lập tức. Thái độ của John cũng rất dứt khoát. Anh nói rõ, anh sẵn sàng giúp cải thiện lều cho vợ bé, nhưng cô bắt buộc phải tuân thủ và tiếp tục ở ngoài đó. Không lâu sau, ngôi nhà của John đón một vị khách ngoài dự đoán. Đó chính là mẹ của vợ bé. Ấn tượng đầu tiên là một người hiền hòa, hoàn toàn trái ngược với tính cách con gái của bà. Sự xuất hiện của bà giúp bầu không khí dịu đi phần nào. Bà hỏi John về tình hình của vợ bé. John giải thích rõ ràng rằng do vợ bé thường xuyên gây rối và làm khó vợ cả, nên mới bị sắp xếp ra ở lều. Khi vợ bé thấy mẹ đến, cô ta liền chạy tới tiếp tục than phiền. Nhưng mẹ cô không đứng về phía con, mà khuyên cô nên bình tĩnh lại. Điều này khiến mọi người đều bất ngờ. Không ngờ mẹ của vợ bé lại là người thấu tình đạt lý. Bà khuyên con gái đừng tiếp tục gây chuyện, mong mọi người có thể nói chuyện ôn hòa. Dù vợ bé vẫn không ngừng can nhăn, ngay cả mẹ cũng khó khuyên bảo hoàn toàn. Nhưng sự xuất hiện của bà đã mang đến một góc nhìn mới cho mâu thuẫn này. Mẹ của vợ bé hiểu rất rõ tính cách con mình. Bà khuyên cô đừng tiếp tục tranh cãi, nhấn mạnh rằng mọi người đều là người một nhà, nên cần hòa thuận. Trong lời nói của bà thể hiện mong muốn giữ gìn hòa khí gia đình và sự lo lắng cho hành vi của con gái. Sự can thiệp này mang đến một bước ngoặt, giúp John và vợ bé có cơ hội bình tĩnh, suy nghĩ lại về cách giải quyết vấn đề. Thái độ của John với mẹ vợ rõ ràng là tôn trọng và chào đón. Anh sẵn sàng nói chuyện ôn hòa, cho thấy anh coi trọng mối quan hệ này và muốn giải quyết mâu thuẫn bằng đối thoại. Trái lại thái độ của vợ bé, hoàn toàn đối lập. Cô từ chối giao tiếp một cách hòa nhã. Sau đó, mẹ của vợ bé đưa cô về lều. John cũng đi theo, mong có thể tiếp tục nói chuyện. Trong lúc trao đổi, mẹ của John cũng tham gia, khiến khung cảnh trở nên rối rắm hơn. Mỗi người một ý,
không ai chịu nhường, khiến mối quan hệ vốn đã phức tạp, lại càng khó tháo gỡ. Sau một hồi tranh luận hỗn loạn, mọi người dần tản ra. Mẹ của vợ bé nhân cơ hội khuyên nhủ, mong con gái bình tĩnh lại, không tiếp tục gây mâu thuẫn. Bà nhẹ nhàng nhắc nhở, với tư cách là một thai phụ, cô nên chú trọng sức khỏe và đứa trẻ sắp chào đời. Thay vì lao vào những cuộc cãi vã không hồi kết, bằng sự điềm đạm và từng trải, bà cố gắng để con hiểu giá trị của hòa khí gia đình. Nhưng vợ bé dường như không tiếp thu. Cô vẫn giữ nguyên quan điểm, thậm chí yêu cầu mẹ không can thiệp và mong bà sớm rời đi. Đúng là hết chuyện này đến chuyện khác. Hôm nay cha của vợ bé cũng xuất hiện tại đây. Ông là người khá hiểu chuyện, không hề gây khó cho John. Trái lại vợ bé lại càng lấn tới. Khi có đủ cha mẹ ở đó, không hề kiềm chế, tiếp tục tìm cách gây khó cho vợ cả, khiến người ta không khỏi chua xót. Tại sao cha mẹ hiểu lý lẽ như vậy, lại sinh ra một người con như thế? Sáng nay, vợ bé ngồi ăn cùng mẹ trước cửa, tận hưởng khoảnh khắc hiếm hoi yên bình. Nhưng sự yên tĩnh nhanh chóng bị phá vỡ khi cha của vợ bé bất ngờ xuất hiện. Thấy hai mẹ con ngồi đó, ông tỏ ra ngạc nhiên, rồi hỏi tại sao vẫn chưa về. Mẹ của vợ bé giải thích rằng bà muốn ở lại thêm vài ngày vì lo lắng cho tình cảnh của con gái. Nhưng cha của vợ bé lại rất thắc mắc, vì sao con gái phải ở lều. Vợ bé lập tức than phiền nói rằng chính John đuổi cô ra ngoài, đuổi ra khỏi căn nhà mà cô từng sống. Giọng nói đầy ấm ức và bất mãn. Cô muốn giành lấy sự thương cảm. Nghe con gái kể, cha của vợ bé cảm thấy nghi ngờ. Ông biết con mình đôi khi phóng đại sự việc, nhưng cũng hiểu tầm quan trọng của hòa khí. Vì vậy, ông quyết định nói chuyện với John để tìm hiểu sự thật, hy vọng có thể tìm ra một cách giải quyết khiến mọi bên đều chấp nhận được. Đồng thời cũng hy vọng vợ bé có thể hiểu được hoàn cảnh của John, học cách xử lý mâu thuẫn gia đình một cách chín chắn hơn. Vợ bé cùng cha mình lại lần nữa đến căn nhà nhỏ của John. Lần này bầu không khí trở nên đặc biệt căng thẳng. John nhìn thấy cha vợ đến, anh không hề tỏ ra phản kháng, mà đón tiếp ông với thái độ ôn hòa. Nhưng cha của vợ bé vừa gặp đã trực tiếp chất vấn John, vì sao lại để con gái ông phải ra sống trong lều. Câu hỏi này khiến John có phần bất lực. Anh kiên nhẫn giải thích rằng mọi chuyện đều bắt nguồn từ hành vi không phù hợp của vợ bé. Cô thường xuyên gây rắc rối và làm vợ cả tổn thương. Điều đó khiến John vô cùng phiền lòng. Vì sự yên ổn của gia đình, anh buộc phải lựa chọn để vợ bé tạm thời ở trong lều, hy vọng cô có thể bình tĩnh lại, không tiếp tục gây thêm mâu thuẫn. Tuy nhiên, vợ bé không chấp nhận lời giải thích đó. Cô không những không kiềm chế hành vi của mình, mà còn trở nên ngang ngược hơn trước mặt cha và mọi người. Thậm chí còn có hành động làm vợ cả tổn thương, khiến bầu không khí trở nên càng căng thẳng. Cha của vợ bé thể hiện sự thấu hiểu và bao dung. Ông hy vọng John có thể chăm sóc tốt cho con gái mình. Dù sao vợ bé vừa phải chăm con, lại đang mang thai. Việc ở trong lều có thể ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe của cô. John cũng bày tỏ sẵn sàng chăm sóc vợ bé, nhưng điều kiện là cô phải thay đổi hành vi, không tiếp tục gây mâu thuẫn hay làm vợ cả tổn thương. Nhưng vợ bé dường như không để tâm. Cô vẫn liên tục than phiền và lớn tiếng. Thậm chí khi John không chú ý, cô lại tiếp tục có hành động với vợ cả. Cha mẹ của vợ bé đứng ra hòa giải điều này, khiến John vô cùng khó xử. Dù anh hiểu rõ hành vi của vợ bé đã gây ra nhiều phiền toái cho gia đình, nhưng anh cũng phải cân nhắc cảm xúc của cha mẹ vợ. Cuối cùng John đành nhượng bộ đồng ý, để vợ bé tạm thời được quay lại sống trong căn nhà nhỏ. Anh hy vọng vợ bé sẽ tuân thủ thỏa thuận, không tiếp tục gây rắc rối, không làm vợ cả tổn thương. John nhấn mạnh rằng chỉ khi vợ bé thay đổi hành vi,
anh mới chấp nhận để cô quay lại. Ngay cả khi cha của John có mặt, vợ bé vẫn tiếp tục gây rối. Điều này khiến John không thể nhẫn nhịn thêm. Anh nghiêm khắc nhắc nhở cô. Điều này thật sự rất tốt. Hôm nay, cha của John quay trở lại ngôi làng. Sau nhiều tháng xa cách, đối với John và vợ cả, đây là một ngày tràn đầy niềm vui và hy vọng. Sự trở về của cha không chỉ là đoàn tụ gia đình, mà còn mang đến sự ủng hộ và sức mạnh mới. Mẹ của John và vợ bé gần như ngày nào cũng cùng nhau gây chuyện, khiến John và vợ cả vô cùng mệt mỏi. Sau khi cha trở về, ông có thể đứng ra hòa giải mâu thuẫn gia đình. Sự có mặt của ông mang đến sự hỗ trợ tinh thần cho John và vợ cả và giúp giải quyết các vấn đề thực tế. Sự hiện diện của ông khiến mẹ của John và vợ bé phải kiềm chế hơn, vì họ biết cha sẽ không dung thứ cho những tranh cãi kéo dài và mâu thuẫn liên miên. John thấy cha trở về, liền nhiệt tình mời ông vào nhà. Bên trong vợ cả đang bận rộn trong bếp, chuẩn bị hoa quả và trà đỏ. Trên mặt nở nụ cười đã lâu không thấy, vì sự trở về của cha khiến cô cảm thấy yên tâm hơn. Còn vợ bé thì ôm con ngồi một bên, trông có phần không thoải mái. Ánh mắt cô lộ rõ sự lo lắng và bất an, vì cô lo John sẽ nói những điều không tốt về cô trước mặt cha. Cha con gặp lại nhau, tự nhiên có nhiều điều để nói. John kể chi tiết cho cha nghe những chuyện gần đây, bao gồm cả hành vi của vợ bé và mẹ mình, và những phiền toái mà chúng gây ra cho gia đình. Anh thẳng thắn bày tỏ sự không hài lòng và sự lo lắng của mình. Nhưng cha nghe xong không vội đưa ra ý kiến, mà nhẹ nhàng khuyên nhủ John. Bình tĩnh lại một chút, con trai à. Mọi việc nên lấy hòa khí làm trọng. Gia đình yên ấm mới là điều quan trọng nhất. Nói chuyện chưa được bao lâu, thì cha chuẩn bị rời đi. Ông nói không muốn làm phiền thêm. Ngay lúc này, trong cuộc sống của John, vợ bé lại có hành động không đúng với vợ cả. Điều này khiến John rất tức giận. Anh thể hiện sự nghiêm khắc với vợ bé để ngăn chặn hành vi đó. Nhưng vợ bé vẫn không thay đổi thái độ. Cô vẫn tỏ ra ngang ngược, không hề kiềm chế, mà còn tiếp tục khiêu khích cha của John. Thấy vậy, cha cảm thấy bất lực. Ông liền can ngăn John và nói rằng, hãy dừng lại đi, đừng tranh cãi nữa. Ông cố gắng xoa dịu tình hình, nhưng hành vi của vợ bé khiến ông vô cùng thất vọng. Sự can thiệp của cha khiến tình hình dịu lại đôi chút, nhưng ông cũng nhận ra hành xấu của vợ bé đã vượt quá khả năng kiểm soát của mình. Ông mong John giữ được bình tĩnh, đừng để bị chọc giận, mà hãy giải quyết vấn đề bằng lý trí. Thái độ này của cha cho thấy ông rất coi trọng hóa khí gia đình. Ông không muốn mâu thuẫn leo thang. Nhìn cảnh này, cha chỉ biết thở dài bất lực. Việc có hai người vợ có lẽ đã khiến gia đình khó yên ổn. John theo cha trở về nhà. Mục đích của anh rất rõ ràng. Anh muốn nhắc nhở mẹ mình, mong bà có thể yên ổn lại, không tiếp tay cho vợ bé gây mâu thuẫn, không tiếp tục tìm cách ép vợ cả rời đi. Thái độ của John rất kiên quyết. Anh nói rõ sẽ không cho phép những chuyện như vậy tiếp diễn. Sự xuất hiện của anh mang tính cảnh cáo, mong mẹ hiểu hậu quả hành vi của mình. Đối với gia đình, cha chứng kiến tất cả, chỉ thấy sâu sắc sự bất lực. Ông thở dài nói, mọi người đều là người một nhà, tại sao lại phức tạp đến vậy? Hành động lần này của John rõ ràng là muốn mượn uy tín của cha để trấn chỉnh lại mẹ. Sự trở về của cha khiến anh thấy có hy vọng giải quyết vấn đề, nhưng anh cũng hiểu, hòa khí gia đình cần sự cố gắng của tất cả, không thể chỉ dựa vào trách phạt là xong. Sự bất lực của cha đối lập với sự kiên quyết của John, còn hành vi của vợ bé và mẹ John khiến bầu không khí gia đình càng thêm căng thẳng. Sau khi trở về căn nhà nhỏ, tâm trạng của John vẫn vô cùng kích động. Anh lại yêu cầu vợ bé ra ở lều và nói rõ, nếu không nghe lời thì phải ở lều. Sự tức giận của John rất rõ ràng. Anh không thể chịu được việc vợ bé tiếp tục gây mâu thuẫn trong nhà. Đối diện thái độ cứng rắn đó, vợ bé tuy không cam tâm, nhưng cũng không còn lựa chọn. Với tình trạng mang thai, cô biết không nên xung đột để tránh tranh cãi thêm và ảnh hưởng không tốt đến em bé. Cô đành tạm thời nhượng bộ. Nó là sự tan vỡ từng phần.
Vợ bé muốn quay lại nhà nhỏ, nhưng John kiên quyết không cho phép. Sáng sớm, vợ bé lại nhân lúc John không để ý. Cô ta có lời lẽ không đúng với vợ cả. Dù họ đã ở riêng, nhưng vợ bé vẫn không kiềm chế hành vi của mình. Hôm qua vợ bé vừa được về nhà nhỏ. Cha của John cũng đến thăm, mong gia đình sống hòa thuận. Nhưng hành vi của vợ bé khiến mọi nỗ lực tan biến. Cô thậm chí trước mặt cha John có hành động với vợ cả. Điều này khiến John vô cùng tức giận. John giận dữ. Anh lại yêu cầu vợ bé ra ở lều. Anh nói rõ, nếu còn tiếp tục như vậy, anh sẽ không nhân nhượng nữa. Việc John từng cho vợ bé về nhà, chủ yếu vì áp lực từ cha mẹ vợ. Trước mặt họ, anh khó lòng từ chối, nên chỉ có thể tạm thời nhượng bộ. Nhưng vợ bé không nghe theo, cô ta vẫn ồn ào gây chuyện. Thậm chí trước mặt cha mẹ vợ, cô ta có hành động gây sự với vợ cả. Điều đó khiến John vô cùng phẫn nộ. Sự cố chấp của vợ bé vẫn không đổi. Cô vẫn muốn đẩy vợ cả đi, thậm chí yêu cầu John đuổi vợ cả ra lều, để mình quay lại ở nhà. Tất nhiên John không chấp nhận. Anh kiên quyết đứng về phía vợ cả, và không để vợ bé đạt được mục đích. Do lều không có nước, vợ bé mang đồ sang nhà giặt. Việc giặt giũ vốn không có vấn đề, nhưng lời nói của vợ bé không lúc nào dừng lại. Cô liên tục càm ràm, trong lúc giặt giũ, còn có hành động ném đồ về phía vợ cả. Hành vi này khiến John không thể chịu đựng. Anh quyết định nghiêm khắc nhắc nhở vợ bé. Vợ bé ôm con quay vào nhà. Cô ta muốn tiếp tục chiếm chỗ ở John. Vừa thấy liền nổi giận. Anh kiên quyết yêu cầu vợ bé rời đi và quay về lều. Anh nói rõ, cô không được ở lại. Thái độ của John vô cùng cứng rắn. Anh không muốn vợ bé tiếp tục gây mâu thuẫn trong nhà. Nhất là khi có trẻ nhỏ. Anh không muốn bầu không khí xấu ảnh hưởng đến con. Vợ bé rõ ràng không cam tâm. Cô lập tức cãi lại John, cố gắng biện minh mong được ở lại. Nhưng quyết định của John không thay đổi. Anh tuyệt đối không nhượng bộ. Tranh cãi kéo dài. Cuối cùng vợ bé đành quay về lều, thể hiện sự ấm ức và tức giận. Nhưng cô cũng hiểu, trước thái độ cứng rắn đó, mình chưa có lựa chọn nào khác. Việc ở riêng lẽ ra là cách giải quyết hợp lý, tạo không gian và sự yên ổn cho cả hai. Nhưng vợ bé vẫn không hài lòng. Cô liên tục gây rắc rối, muốn phá vỡ sự cân bằng. Dù John đã dành cho vợ bé nhiều nhường nhịn, cho phép cùng ăn uống, sử dụng điện nước, thậm chí chuẩn bị lều riêng, kéo điện và đồ dùng đầy đủ, nhưng vẫn không làm cô hài lòng. Trong sâu thẳm, vợ bé khao khát trở thành vợ cả. Cô muốn vợ cả rời đi, để độc chiếm vị trí trong gia đình. Sự chiếm hữu và ghen tuông mạnh mẽ khiến cô không chấp nhận thực tại, cũng không hiểu được thiện ý và nỗ lực của John. Cô liên tục thử thách giới hạn của anh và tìm cách ép vợ cả rời đi. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.